Bạn có thể tưởng tượng được không? Một kẻ sát nhân trốn trong hầm của nhà mình suốt 17 năm, một tên giết người. Và cái hầm này, nhỏ đến mức một người trưởng thành chỉ có thể, muốn đứng dậy cũng khó khăn. Vậy làm sao mà kẻ sát nhân này có thể trốn được trong đó suốt 17 năm? Hôm nay tôi sẽ kể cho bạn nghe về kẻ trốn trong hầm nhà. Vụ án này xảy ra vào năm 1990 nhưng đến năm 2007 mới được phát hiện. Nó diễn ra ở tỉnh An Huy. Nhân vật chính tên là Trương Cường. Gia đình Trương nhiều thế hệ là nông dân, sống nhờ trồng trọt. Trương Cường cũng không ngoại lệ. Sau khi kết hôn, Trương muốn cùng người dân trong làng Lục Bố đi Quảng Châu làm việc. Nhưng vì nghĩ cha mẹ đã già, con gái vừa mới chào đời, nên anh đã từ bỏ ý định đi làm xa. Nhưng thu nhập từ trồng trọt thì quá ít. Trương Cường mỗi ngày đều nghĩ cách kiếm thêm tiền. May thay, phía bắc làng của họ có một loại cỏ đỏ, nghe nói có giá trị dược liệu. Tháng 9 năm 1990, cỏ đỏ vào mùa thu hoạch. Trương Cường hái cỏ về, phơi khô và chuẩn bị mang vào thành phố bán. Sáng hôm đó, khi phát hiện nhà hết bao tải, cha Trương là Trương Mai Phát bảo anh sang nhà hàng xóm Tôn Mỗ mượn 5 cái bao. Sau khi xếp cỏ vào bao xong, họ dùng xe lừa trở lên huyện bán. Đến khi về nhà thì đã xế chiều, họ kiểm đếm được 38 đồng. Trương Mai Phát rất vui mừng. Công sức một tháng cuối cùng cũng được đền đáp. 38 đồng thời đó không phải là một số tiền nhỏ. Sau khi về nhà, cha Trương bảo anh trả lại bao cho Tôn Mỗ. Cha anh cầm theo 5 cái bao và đi sang nhà Tôn Mỗ. Tôn Mỗ thấy họ vui vẻ liền hỏi, lần này bán được bao nhiêu? Cha Trương cười nói, được 15 đồng. Tôn Mỗ nhìn thấy trong bao có một lỗ nhỏ và nói, mấy cái bao các anh mượn của tôi giờ bị rách rồi, phải bồi thường cho tôi 2 đồng. Cha Trương không vui, nói, là hàng xóm với nhau, một lỗ nhỏ đâu có sao. Tôn Mỗ cãi lại, bao của tôi khi cho mượn không bị rách, giờ các anh phải bồi thường. Cha Trương không muốn cãi nhau, quay người định đi về. Nhưng Tôn Mỗ giữ lấy áo ông, hai người xô xát. Nghe thấy tiếng ồn, Trương Cường chạy vào và thấy cha mình bị Tôn Mỗ đánh đến chảy máu. Trong cơn tức giận, Trương Cường lao vào bếp của Tôn Mỗ lấy một con dao và đâm vào lưng ông ta 2 nhát. Tôn Mỗ kêu lên và gục xuống. Cha anh hoảng hốt bảo Trương Cường chạy trốn càng xa càng tốt. Khi nhân viên y tế đến, họ phát hiện ra rằng Tôn Mỗ đã ngừng thở. Công an rất chú trọng vụ án này và nhanh chóng thành lập đội truy bắt. Họ bắt đầu truy lùng Trương Cường. Cảnh sát đã bủa lưới khắp nơi, nhưng vẫn không tìm thấy tung tích của anh ta. Trong quá trình trốn chạy, Trương Cường chủ yếu sống nhờ nhặt rác và đôi khi trú dưới cầu. Nửa năm sau, Trương Cường cảm thấy kiệt sức và muốn về nhà để thăm cha mẹ, vợ và con. Một đêm vào lúc 1 giờ rưỡi, Trương Cường bí mật trở về nhà. Vợ anh mở cửa, nhìn thấy anh trong tình trạng rách rưới, cô bật khóc. Cô nói, cuối cùng anh cũng về, cha mẹ và con đều rất nhớ anh. Suốt nửa năm qua, anh đã ở đâu? Trương Cường vào trong nhà, vợ anh nấu cho anh một bữa ăn nóng. Trong lúc ăn, vợ anh nói, lần này anh về thì đừng đi nữa, cuộc sống bên ngoài quá khổ sở. Nếu một ngày nào đó anh bị bắt, em và con sẽ sống sao đây? Trương Cường trả lời, ở nhà cũng không yên tâm. Vợ anh nói, em có một cách. Cách gì? Trương Cường hỏi. Vợ anh đáp, chúng ta sẽ đào một căn hầm để anh trốn. Ban ngày anh trốn trong hầm, ban đêm mới ra ngoài. Trương Cường đồng ý với kế hoạch của vợ. Họ bắt đầu đào hầm và làm việc suốt 1 tháng thì hầm hoàn thành. Mặc dù không rộng rãi, nhưng đủ để Trương Cường nằm xuống. Lối vào được che đậy kín đáo. Ban ngày Trương Cường trốn trong hầm, ban đêm mới ra ngoài hít thở không khí. Vợ anh lo cho anh từng bữa ăn. Từ đó trở đi, Trương Cường sống dưới lòng đất suốt 17 năm. Để tránh bị phát hiện, anh không bao giờ dám rời khỏi hầm vào ban ngày. Anh chỉ được ra ngoài vào ban đêm, và cuộc sống của anh bị giam cầm trong không gian nhỏ bé này. Cuộc sống trong bóng tối đã khiến sức khỏe của Trương Cường suy giảm. Anh bị nhiều bệnh mãn tính do thiếu ánh sáng mặt trời và thiếu không khí trong lành. Mặc dù không gian nhỏ hẹp nhưng Trương Cường vẫn có thể nằm tạm bên trong. Lối vào được che bằng một tủ bếp, rất kín đáo. Ngay cả khi cảnh sát khám xét cũng khó mà tìm ra người. Trương Cường trốn trong hầm ngầm. Khoảng 9 giờ tối, khi cả làng đã đi ngủ, Trương Cường lén lút bỏ ra ngoài. Có tin nói ngay cả bố mẹ anh ta cũng không biết chuyện này. Ngày 19 tháng 6 năm 2007, hàng xóm của Trương Cường phơi lúa mì trên sân thượng. Do trời quá nóng, ông ta đã ngủ trên nóc nhà. Khoảng 11 giờ đêm, ông tỉnh dậy đi vệ sinh và thấy có bóng dáng một người đàn ông qua lại trong nhà Trương Cường. Cha của Trương Cường đã mất nhiều năm. Vậy người đàn ông đó là ai? Trước đó cảnh sát đã thông báo cho tất cả các cán bộ thôn khi đi tuần tra rằng nếu phát hiện điều gì đáng ngờ, hãy báo ngay lập tức. Mặc dù cảnh sát đã thiết lập trạm gác trong thôn, nhưng vẫn không tìm thấy dấu vết của Trương Cường. Cảnh sát nghi ngờ rằng sáng sớm hôm sau, khoảng 5 giờ rưỡi, trời vừa tảng sáng, người hàng xóm đã chạy đến đồn cảnh sát. Ông báo cáo với cảnh sát những gì đã nhìn thấy tối hôm trước. Cảnh sát tin rằng người đàn ông đó rất có thể là Trương Cường. Sau đó, họ huy động hơn chục người và lên xe. Khoảng 6 giờ sáng, cảnh sát đến nơi và bao vây nhà Trương Cường. Nghe thấy tiếng xe cảnh sát, Trương Cường đang nằm trên giường liền bật dậy. Anh ta còn chưa kịp mặc quần áo đã vội chui vào hầm.
sau đó đậy tấm ván gỗ lên, rồi dùng tủ bếp chặn lại. Như đã nói, cảnh sát tìm kiếm khắp nơi nhưng không thấy bóng dáng Trương Cường, sau đó họ bắt đầu lục soát trong nhà. Cảnh sát nghi ngờ trong nhà có thể có hầm ngầm hoặc nơi ẩn náu nào đó. Họ dùng gậy đập thử xuống sàn và nghe thấy âm thanh giống. Khi rời tủ bếp ra, họ phát hiện ra một hầm ngầm. Bên trong là Trương Cường, kẻ sát nhân mà họ đã truy tìm suốt 17 năm qua. Nhìn thấy hầm nhỏ bé và Trương Cường sau ngần ấy năm trốn tránh, không ai trong đội cảnh sát không ngỡ ngàng. Cuối cùng, Trương Cường bị kết án giết người và nhận án phạt nghiêm khắc của pháp luật. Vợ anh ta cũng bị kết án tội che giấu và bị tòa xử phạt. Bạch Dương Điền nhắc nhở chúng ta rằng, dù mọi chuyện ban đầu có vẻ êm đềm, nhưng không bao giờ được hành động bốc đồng, chỉ một phút nóng giận có thể gây ra thảm kịch. Nỗi đau mà điều đó gây ra cho người khác, cho chính bản thân và gia đình sẽ không bao giờ có thể xóa bỏ. Câu nói cũ vẫn đúng, chạy đầu cho thoát. Dù có thoát khỏi sự trừng phạt trước mắt, nhưng cuối cùng cũng không thoát được lưới pháp luật. Làm sai, cuối cùng vẫn phải trả giá. Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận để cùng nhau thảo luận.